Đây pra sao ý nè? Sao có? Mà đây ngày món được spark. Ngày món spark là xa dân chậm hả cân phải. Bộ ban dân chậm tốt cũng vô một tích ở đây gì? Nói tốt. Bao nhiêu nè? Đây tôi pram le đi free. Đây ôn nè. Bang ayo na apa ini mình apa ya? Ini free này. Free. Sama aja pun. Gần đây. Bang ơi, tập tiền lên cái tầm màu mình nên ba cái nhà sai bèn cái kia đó. Con ấp đi quan con. Đầu tiên cái mình cho mình ăn mấy nhá. Biết nè sao con mình tính như một tơ thôi. Con miên này con ở mồm. Căn ban mình tính, âu kia cái ăn đâu, căn mình tính một tơ được bay ảo. Mình miên á, bên ban đây nè. Thơ mình ba nói môi hả? Cuốn, phở. Món nào đi từng ó nè, đọc đây là nước phí nè. Cuốn nhưng mà bên thân không thiệt. Ở con nó lộ đau ngay mới. Tao mình ăn mất á. Ở bên thân không mấy sự nhớ bên thân không mong xong môi mà. Mong xong môi mà đã thẻo. Bên luôn chạy tinh thân tinh ngay sọt. Thế mong. Mong con. Ôi anh này. Anh giá nè. Sạch đam à? Con nói à? Đến mến con nói. Con nó khỏe máu chứ không có nặng như vậy. Nó mến phía con. Bó vào nè. Trên nữa mày. Bằng. Cho nó apa cho nó.
Hỏi tay. Hôm nay nó như kita nongkrong. Kita như thế. Cái nông phải chưa? Nó khao tôi trong nông thôi. Đi ngoài áo có đồng thấy kẹt mà đấy còn đi cam có dông thấy kẹt đi cam có dông đi còn ta bay con chó con hành nã đâu cái chú ngon anh chú tới đây anh mua kia kia mà mua tròn quá nhiều ơi nó nhân chè lộ vào vô Đâu cái này. Đừng con đấy nè. Không phải rồi. Em mau đây dòng, đây jam đâu rồi. Tao đã muốn rồi. Tam nông tam.